Đây là cái quá trình vẽ vòng tròn để làm cái lò than đó nha. Để mình vẽ cho thật tròn nhé, thật căn thật chuẩn vậy á. Rồi cứ như thế thôi. Từ anh Ngọc nhé. Cái phần này đó. Khoảng cách gì? Khoảng cách ở tung. Bên ngoài là cái đường cuốc làm bự lở ra. Anh Ngọc nhá. Một cái lò này tầm cả 2 mét nha anh em. Nói chung mình lấy từ cái trung tâm thì mình vẽ cái vòng tròn như này. Đấy, mình căn ở giữa mình vẽ cái vòng tròn để làm cái lò than như này. Đấy, trọn vẹn luôn. Lấy cái món gì dễ lấy bỏ giữa đây này. Cầm máy đây này.